300 m nữa, tại vòng xuyến, đi theo lối ra thứ hai vào đường trục phía nam Hà Nội, quốc lộ 21C.
ra khỏi vòng xuyến, vào đường trục phía nam hàng ngược. Đi tiếp quốc lộ 21C 4 km nữa.
Đang chấm hết nữa, rẽ phải vào đường bờ sông. Rẽ phải vào đường bờ sông. Đi tiếp đường bờ sông 3 km nữa.
200 m nữa, rẽ trái vào cầu Thạch Bích, quốc lộ 21B. Rẽ trái vào cầu Thạch Bích, quốc lộ 21B, sau đó rẽ phải vào đường bờ sông. Rẽ phải vào đường bờ sông. 300 m nữa, rẽ trái. Rẽ trái, sau đó rẽ trái. Rẽ trái, sau đó điểm đến của bạn nằm ở bên trái. Khám phá những cung đường theo